đây này có nhé ngày đi mình dương thua cao install từ Windows Server từ bộ này để chọn create new virtual machine nó để cho type khó hay chọn next tiếp dương cho Windows mà tỏ nó nhưng cài việc đại thái Windows thì bọn nó không buồn này location folder để dương trong location machine này dương trong đạn nữa tại nhưng đạn không tự lại đi đó mới nhưng do về học sắp trí do sinh có virtual disk nhưng máu finish đầu tiên dương thưa ca đã được ISO file của dương chỉ Windows Server này nhôm lên bạc kia chọn cái này như máu tập máu dương do use image file này mình click từ họ Windows và dương máu open ok tập máu dương còn được bao nhiêu máu rồi một thiết dương thưa ca rong trăm viên phân tích thế ở đây dùng cho về USA chụp nick như install lên vì miền cái install sẽ điện từ mình Windows 10 vào dân đáy nhưng nó trang bị phân tích để dùng cho thì là nhóm install về nó partition server bằng nhóm đó là những dân đặt password của web với đồng thời dân đặt miền so tôi so thông miền lây xem ở việc của bạn thích bán vị ảo chấm nhầm đã cái ca set up bảo chứng về cho vui tòa thái vì cho là tùm bò này dường ảnh bạc về mặt này ở dường chạy control áo delete phần hẹp đằng sau vậy
đã password đây dương man setup mình nhéចំពោះការតម្លើងរបស់យើងពេលតម្លើងរួចរាល់វានឹងលោតផ្ទាំងបែបនេះឥឡូវការតម្លើងរបស់ខ្ញុំគឺរួចរាល់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញរបៀបប្រើបន្តទៀតសូម